Nam Mô A Di Đà Phật. Chào mừng quý vị đã trở lại với kênh. Sau khi nghe xong, xin quý vị hãy bình luận ý kiến riêng của mình về bài chia sẻ hôm nay. Xin cảm ơn. Có bao giờ quý vị cảm thấy mình đang dần xa rời phương hướng sống? Có bao giờ giữa đêm khuya tĩnh lặng, ta lặng nhìn cuộc đời mình và tự hỏi rằng mình đang đi về đâu? Sao tâm mình trống rỗng quá? Những lúc như thế gọi là lạc lối. Nhưng lạc lối không có nghĩa là hư mất. Lạc lối cũng không có nghĩa là không thể quay đầu. Hôm nay xin mời quý vị cùng lắng lòng nghe bài chia sẻ hôm nay. Lời nhắn nhủ cho những ai đang lạc lối. Một lời gọi nhẹ nhàng từ bi, một ánh sáng nhỏ từ tịnh độ, để ai đang quẩn quanh giữa đời cũng tìm lại được chính mình. Trong dòng đời chảy xiết, có những đoạn người ta không biết đi đâu là đúng, đâu là sai, đâu là thiện, đâu là bất thiện. Có những người từng sống hiền lành nhưng bị phản bội rồi sinh oán hận. Có những người từng giữ đạo nhưng vì biến cố mà buông xuôi tất cả. Có những người vì chạy theo danh lợi mà đánh mất chính mình trong ồn ào và đua chen. Lạc bước giữa bụi hồng trần, chân đi mãi chẳng tới gần an yên. Một đời lầm lạc liên miên, tưởng là sống hóa ra triền miên khổ sầu. Phật không trách những người lạc lối, Bồ Tát không xa lánh những ai phạm sai lầm. Ngài chỉ đứng đó âm thầm nhìn theo và mong một ngày ai đó dừng lại để kịp thấy mình đang đi sai hướng. Trong đạo Phật không có từ muộn màng, chỉ có không chịu dừng lại. Dù hôm qua bạn có rơi bao xa, dù hôm nay bạn vẫn còn chìm trong sai lầm, chỉ cần bạn niệm một câu A Di Đà Phật với lòng thành, bạn đã gieo một hạt sen nơi cõi Phật rồi. Một câu Phật hiệu giữa dòng trôi, gieo vào đời một ánh sáng bầu trời. Tưởng rằng mất, ai ngờ vẫn còn, một niệm tỉnh thức vạn niềm đau tan. Tịnh độ không chọn người tu cao, hiểu sâu. Tịnh độ chỉ cần bạn biết tin, biết phát nguyện, biết trì danh. Chỉ cần vậy, dù bạn từng là ai, từng làm gì, cũng có thể được vãng sanh, có thể được cứu độ, có thể quay về. Trong phút lạc lối, nhiều người hay trách đời, trách người rồi trách luôn chính mình. Nhưng trách mãi rồi sao? Có ai trở về được bằng oán giận? Chỉ có quay về với Phật mới là sự chữa lành tỉnh thức. Hãy tụng một thời kinh ngắn. Hãy ngồi xuống, thở nhẹ và xưng danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật. Không cần ép tâm phải sạch, không cần ép lòng phải tịnh. Chỉ cần có niềm tin và sự tha thiết, Phật sẽ nghe. Phật không ngồi trong cõi xa, Phật đang lẳng lặng nhìn ngay trong từng hơi thở của mình. Lạc lối bao lâu không bằng tỉnh dậy một phút. Đi sai mấy chục năm không bằng quay lại một câu. Phật chẳng bỏ ai, chỉ là ta không gọi. Gọi rồi sẽ thấy Ngài chưa từng xa. Quý vị ơi, chúng ta dù tại gia hay xuất gia đều đang tu. Tu nghĩa là sửa, mà đã sửa thì phải có sai, đã có sai thì phải có quay đầu. Thế nên lạc lối không phải thất bại. Lạc lối là bài học mà nghiệp dành tặng ta, để ta biết một điều: giữ tâm thanh tịnh là điều khó nhất, nhưng cũng là điều cần thiết nhất. Khi ta lạc trong tình, trong danh lợi, trong sân giận, hãy hỏi lại: mình là người tu, sao lại để ngoại cảnh dắt tâm mình đi? Tu không phải để thành thánh ngay, mà là để thấy rõ tâm này đang lạc lối. Thấy rồi, cười nhẹ một hơi, lại quay về một câu A Di Đà Phật. Quý vị biết không, danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ là âm thanh, đó là ánh sáng, là con đường, là tay Phật đang chìa ra giữa dòng đời tối mịt. Mỗi câu niệm Phật là một cây đèn nhỏ ta cầm trên tay. Dù lòng có lạc, cũng không còn sợ lạc mãi, vì ánh sáng ấy dẫn lối cho linh hồn, sưởi ấm cho trái tim, chữa lành cho tội lỗi. Dù lạc đến cuối bờ mê, câu Phật hiệu vẫn đưa về bến giác. Một niệm thành
muôn kiếp đủ, chỉ cần không buông chuỗi niệm Phật trong tay. Có những người đang sống mà tâm hồn đã lạc, có những người đã mất mà vẫn chưa siêu, có những linh hồn lang thang giữa hai bờ sinh tử, không nơi nương tựa, không ai gọi tên, không ai tụng kinh cầu nguyện. Họ là ai? Có thể là chính thân nhân của chúng ta, là bạn bè cũ, là những thai nhi oan khuất, là những người đã chết trong cô độc, uất hận hoặc mê muội. Và cũng có thể là chính chúng ta, trong một kiếp nào đó chưa được giác ngộ. Giữa vô lượng kiếp trôi xa, ai đang lạc lối, ai là thân ta? Một câu Phật hiệu vang ra, chiếu rọi hồn lạc, mở ra lối về. Danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật không phải chỉ để tụng trong những lúc thanh thản. Nó là ánh sáng có khả năng đi vào tận cùng bóng tối, soi rọi những nơi mà ngôn ngữ và lý trí không thể chạm tới được. Chính vì vậy, niệm Phật không chỉ độ cho chính mình mà còn độ cho những linh hồn khác. Có khi ta niệm Phật giữa đêm, lòng bỗng run lên, lệ rơi không biết lý do. Đó có thể là những chúng sanh đang cảm thọ được năng lực từ bi trong danh hiệu Phật mà khóc thầm. Có khi niệm Phật lâu ngày, tâm bỗng nhẹ, giấc mơ thấy người thân đã khuất mỉm cười, ấy là họ đang được siêu độ dần dần. Một câu niệm Phật không ai thấy, nhưng cõi âm như ánh sáng ngập tràn. Một người sống biết niệm danh, vạn linh hồn lạc mới mong được về. Vì vậy, nếu hôm nay bạn đang lạc lối, hãy niệm Phật không chỉ để độ chính mình, mà còn là cách để kết nối và cứu độ những người từng lạc như bạn. Câu Phật hiệu là chiếc thuyền giữa biển đời. Mỗi lần bạn trì niệm là một lần kéo thêm những chúng sinh vô hình về gần hơn với bờ giác. Niệm Phật không chỉ để được vãng sanh, mà còn là cây đuốc thắp lên giữa màn vô minh dày đặc. Không ai thấy được ngọn lửa ấy, nhưng hàng triệu linh hồn đang được sưởi ấm. Đặc biệt với người tu tịnh độ tại gia, khi bản thân lạc lối, không chỉ chính mình khổ, mà người thân, ông bà tổ tiên, con cháu đều bị ảnh hưởng. Nhưng ngược lại, khi ta quay về, biết tu, biết niệm Phật, biết phát tâm ăn chay, làm lành, thì cả dòng họ sẽ nhờ đó mà được độ thoát. Một người tịnh, muôn người được cứu. Một người tu, ánh sáng vạn nơi. Dù từng lầm lỡ đường đời chông gai, nhưng quay về là mở ra vô lượng phước. Quý vị thân mến, trong nhà Phật có dạy, một người tu cả nhà được hưởng. Cũng như một cây lành vươn lên giữa rừng cây khô cằn, bóng mát tỏa ra không chỉ che cho thân nó, mà còn che cho những cây non xung quanh. Khi một người lạc lối, không chỉ chính họ chịu khổ, gia đình, con cháu, cha mẹ, người thân cũng vì thế mà chịu ảnh hưởng, trực tiếp hoặc âm thầm. Nhiều người khổ sở mà không hiểu vì sao gia đình bất an, con cái hư hỏng, công việc lận đận, tổ tiên chẳng yên. Nhưng nếu ta nhìn sâu sẽ thấy rằng, một người trong nhà mất phương hướng tâm linh, cả dòng họ sẽ mất đi ánh sáng hồi hướng và cầu nguyện. Nhưng điều nhiệm màu là, chỉ cần một người trong gia tộc quay đầu, phát tâm tu hành, biết niệm Phật, ăn chay, tụng kinh, thì cả dòng huyết thống đều được chuyển hóa. Cả những người đang sống và những người đã khuất đều được nương nhờ phước lành ấy mà nhẹ gánh. Một người tịnh bao tâm hồn ấm lại, một người tu bóng tối hóa bình minh. Từng câu Phật hiệu như lời gửi đến tổ tiên rằng con cháu này đã quay đầu rồi, xin người yên nghỉ. Bạn từng lạc lối ư? Vậy thì bạn hiểu rõ hơn ai hết nỗi khổ của si mê, của u tối. Và chính bạn, khi thức tỉnh, sẽ trở thành người dẫn đường cho cả gia đình mình. Khi bạn quỳ xuống niệm Phật giữa khuya, có thể ở cõi âm ông bà đang mỉm cười. Khi bạn ngồi lặng tụng kinh giữa chập chờn giấc ngủ, có thể cha mẹ đời trước đang cảm động vô biên. Đừng nghĩ chỉ mình bạn tu. Mỗi thời tụng kinh, mỗi lần niệm Phật, bạn đều đang mở một cánh cửa an lạc cho người thân quá vãng
và gieo một hạt nhân thiện cho thế hệ tương lai. Kính thưa quý vị, nếu bạn đang nghe bài chia sẻ này và bạn đang cảm thấy mình đã đi quá xa khỏi đạo, hãy biết rằng không bao giờ là quá trễ. Không ai lạc mãi nếu biết dừng, không ai mất hẳn nếu còn nhớ đến Phật. Tịnh độ là con đường của từ bi. Bạn không cần là người giỏi, chỉ cần là người thành tâm. Chỉ cần bạn quay lại thì muôn ngàn Phật Bồ Tát sẽ bước về phía bên bạn. Cảm ơn quý vị đã kiên nhẫn lắng nghe đến phút cuối cùng. Cầu mong bài chia sẻ này như một ngọn nến nhỏ trong đêm, soi rọi bước chân ai đó đang lạc lối trở về lại chính mình, trở về với Phật. Nguyện cho quý vị luôn an lạc giữa dòng đời biến động. Nguyện cho mỗi câu Phật hiệu trong tim quý vị trở thành ánh sáng vĩnh cửu, dẫn đường cho cả đời này và những đời sau. Nam Mô A Di Đà Phật.